Một trong những phát triển thú vị nhất trong Deep Learning là mạng Transformer, hay đôi khi còn được gọi là Transformers. Đây là một kiến trúc đã hoàn toàn làm mưa làm gió thế giới NLP, và nhiều thuật toán hiệu quả nhất cho NLP ngày nay đều dựa trên kiến trúc Transformer. Đó là một kiến trúc mạng neuron tương đối phức tạp, nhưng trong video này và 3 video tiếp theo sau đây, chúng ta sẽ đi từng bước một để đến cuối 4 video tiếp theo này. Bạn sẽ có một khái niệm tốt về cách mạng Transformer hoạt động, và chúng ta sẽ có thể áp dụng nó vào các bài toán của riêng bạn. Khi độ phức tạp của nhiệm vụ sequence to sequence của bạn tăng lên, thì độ phức tạp của mô hình của bạn cũng vậy. Chúng ta đã bắt đầu khóa học này với ENN và nhận thấy rằng nó có một số vấn đề với Vanishing Gradients. Điều này gây khó khăn cho việc nắm bắt các phụ thuộc và chuỗi dài hạn. Sau đó, chúng ta đã xem xét DLU, và sau đó là mô hình LSTM như một cách để giải quyết nhiều vấn đề, trong đó bạn đã sử dụng các cổng để kiểm soát luồng thông tin. Và vì vậy mỗi đơn vị này có thêm một vài phép tính. Mặc dù những bổ sung này đã cải thiện khả năng kiểm soát luồng thông tin, nhưng chúng cũng đi kèm với sự gia tăng độ phức tạp. Vì vậy, khi chúng ta chuyển từ LNNS sang DLUS sang LSTM, các mô hình trở nên phức tạp hơn. Và tất cả các mô hình này vẫn là các mô hình tuần tự. Trong đó chúng tiếp nhận đầu vào, có thể là câu đầu vào, từng từ một hoặc từng token một. Và do đó, có vẻ như mỗi đơn vị giống như một nút thắt cổ chai đối với luồng thông tin, bởi vì để tính toán đầu ra của đơn vị cuối cùng này, ví dụ, trước tiên bạn phải tính toán đầu ra của tất cả các đơn vị trước đó. Trong video này, bạn tìm hiểu về kiến trúc Transformer, cho phép bạn chạy nhiều phép tính hơn cho toàn bộ chuỗi song song. Vì vậy, bạn có thể tiếp nhận toàn bộ câu cùng một lúc thay vì chỉ xử lý từng từ một từ trái sang phải. Mạng Transformer đã được công bố trong một bài báo mang tính bước ngoặt bởi Ashish Vaswani, Noam Chazir, Nikki Palmer, Jacob Ruskerite, Lion James, Eden Gomez, Lucas Kaiser và Ilya Poleshkin. Một trong những nhà phát minh của mạng Transformer, Lucas Kaiser, cũng là đồng giảng viên của chuyên môn NLP với Deep Learning AI. Vì vậy, bạn cũng có thể xem qua điều đó khi bạn hoàn thành chuyên môn Deep Learning này. Đổi mới lớn của kiến trúc Transformer là sự kết hợp giữa việc sử dụng các biểu diễn dựa trên Attention và phong cách xử lý của CNN, Convolutional Neural Network. Vì vậy, một LNN có thể xử lý một đầu ra tại một thời điểm, và do đó có thể Y không cung cấp vào để sau đó cho phép bạn tính toán Y1. Và sau đó điều này được sử dụng để tính toán Y2. Đây là một cách xử lý token tuần tự. Và bạn có thể so sánh điều này với CNN hoặc ConvNet, có thể nhận đầu vào là nhiều pixel hoặc có thể nhiều từ, và có thể tính toán các biểu diễn cho chúng song song. Vì vậy, những gì bạn thấy trong mạng Attention là một cách tính toán các biểu diễn rất phong phú, rất hữu ích của các từ, nhưng với một cái gì đó tương tự như phong cách xử lý song song của CNN. Để hiểu mạng Attention, sẽ có hai ý tưởng chính mà chúng ta sẽ đi qua trong một vài video tiếp theo. Đầu tiên là Self-Attention. Mục tiêu của Self-Attention là nếu bạn có, giả sử, một câu gồm 5 từ, chúng ta sẽ tính toán 5 biểu diễn cho 5 từ này, mà chúng ta sẽ viết là A1, A2, A3, A4 và A5. Và đây sẽ là một cách dựa trên Attention để tính toán các biểu diễn cho tất cả các từ trong câu của bạn song song. Sau đó, Multi-Headed Attention về cơ bản là một vòng lặp for trên quy trình Self-Attention. Vì vậy, bạn có được nhiều phiên bản của các biểu diễn này. Và hóa ra những biểu diễn này
sẽ là những biểu diễn rất phong phú, có thể được sử dụng cho dịch máy hoặc các nhiệm vụ NLP khác để tạo ra hiệu quả. Vì vậy, trong video tiếp theo, hãy bắt đầu tìm hiểu về self-attention để tính toán các biểu diễn phong phú này. Video sau đó, chúng ta sẽ nói về multi-headed attention, và sau đó video cuối cùng về mạng Transformer. Chúng ta sẽ kết hợp tất cả những điều này lại với nhau để bạn hiểu toàn bộ kiến trúc Transformer hoạt động như thế nào từ đầu đến cuối. Hãy cùng nhau chuyển sang video tiếp theo.